di chuyển được không? Không ạ. Các bạn có động đậy được không? Không. Đúng rồi, các bạn là những pho tượng thì các bạn sẽ không thể động đậy được. Nếu mình nhìn con này có không bóc được cái gì ra. Bạn ấy có nhắm mắt được không? Không. Nếu mình nhìn này có chẳng bóc được cái gì ra. Bạn ấy có giơ tay ra được không? Không. Đúng rồi, các bạn ấy làm pho tượng không? Thế nên bây giờ chúng mình sẽ cùng làm pho tượng bất động đúng không nhá. Mẹ đếm này, ví dụ này, bây giờ mẹ đếm 1, 2, 3 này. Biến hình chúng mình sẽ làm pho tượng và đứng im. Mẹ chơi như thế nào thì chúng mình cũng không được động đậy nhá. Được chưa? Mình không được mỉm cười, được chưa? Được chưa? Mình không được động chân, động tay, chân ra, được chưa? Ok chưa? Khi nào mình nói là 1, 2, 3 tác chảy chúng mình làm nhảy nhảy là cử động bình thường được, ok? Chúng mình hiểu cách chơi chưa? Biến hình. Tác chảy là biến hình. Nhạc lên thì các bạn đứng nhảy theo. Khi nào mình dừng nhạc lại thì chúng mình sẽ cùng đứng im theo tư thế mà chúng mình vừa dừng nhạc được chưa? Ok. Nhạc bắt đầu nào. One airplane, two airplanes, three airplanes, four airplanes, five airplanes, airplanes, seven airplanes, eight airplanes, nine airplanes, 10 airplanes, one little three little airplanes, four little five little six.